Chào anh chị, bữa nay lạnh quá tôi chui vô phòng. À, mời các anh chị coi qua cái chỗ mà tôi ở. Thì giường tầng, bungalow mà. Mấy cái bungalow ngoài kia thì mắc tiền hơn. Còn cái chỗ tôi ở đây là cái đơm là nó giường tầng thôi. Mức phim nó cũng có mấy đô thôi, 5-7 đô vậy. Rồi video clip này tôi nói về vấn đề là giao lưu giới trẻ giữa các quốc gia với nhau. Thì phần lớn các anh chị có những diễn đàn gọi là hùng biện tiếng Anh thôi. Chứ các anh chị cũng không có mở rộng cho những người khác. Đa phần thi dự án về những công ty như PepsiCo và Coca rồi gây tài trợ đa phần là thi bằng tiếng Anh hết, chứ không có cơ hội cho nhiều người khác. Nhưng mà những người khác cái phần mà tiếng Anh đó, thì những người mà người ta giỏi tiếng Anh đó, thì cái dự án người ta lập đó, nó sẽ mang tính lý thuyết. Cái đó là thực tế thôi. Tại vì đối với nước Mỹ, nước Anh đồ á, thì tiếng Anh nó là ngôn ngữ, nó là cái ngôn ngữ để giao tiếp. Còn đối với Việt Nam chúng tôi, đối với những nước khác, Việt Nam thôi, Lào, Campuchia rồi thôi, là tiếng Anh là một ngành nghề chứ không phải là ngôn ngữ. Nó khác nha các anh chị. Để mà thông thạo được tiếng Anh bỏ ra ít nhất cũng phải là 5-7 năm, 10 năm thì mới thông thạo được tiếng Anh, chứ đâu phải hồ thông thạo bữa nay nói được liền đâu có đâu. Học 5-7 năm, như tôi cũng học 5-6 năm trời, chứ đâu phải là mới học gần đây đâu. Bởi vì lý do tại sao mà tôi đi qua châu Âu tôi không sợ đó là gì? Tại vì tôi qua bển thời gian là tôi nói được à. Đối với các anh chị bên kia bển là tiếng Anh là một cái ngôn ngữ. Còn đối với những nước ở bên đây nè, như phương Đông rồi châu Phi rồi nè, tiếng Anh nó là một cái ngành nghề. Mà khi mà các anh chị đã giỏi tiếng Anh nghĩa là các anh chị đã giỏi một nghề. Là tôi nói với phòng bên đây nha, thì các anh chị không thể nào mà giỏi thêm một nghề nữa. Ví như các anh chị học quản trị kinh doanh đi, rồi các anh chị giỏi tiếng Anh đi, thì cái quản trị kinh doanh của các anh chị là cái như xài không được rồi đó. Là các anh chị sẽ bị lý thuyết. Tức là một cái trong hai nghề đó đó là sẽ có một nghề các anh chị xài được, và một cái nghề các anh chị bị lý thuyết. Đó là lý do vì sao những cuộc thi tìm kiếm tài năng trẻ, những cuộc thi này kia đó, nó có tính quốc tế một chút xíu đó, là nó không có tiếp cận được với những tài năng thực thụ. Đa phần nó chỉ tiếp cận được với những người biết nói tiếng Anh thôi. Tức là họ coi cái diễn đàn đó là họ lên đó để họ test cái thể lực, không phải là cái thể lực về cái dự án, mà là cái thể lực về kinh doanh, cái thể lực về tiếng Anh. Nghĩa là họ test khả năng, không phải là khả năng lập dự án hay là hoạch định dự án chiến lược gì đó, mà họ test với cái khả năng gọi là cái khả năng tiếng Anh. Thậm chí là ứng xử hùng biện luôn, họ vẫn test cái khả năng tiếng Anh nhiều hơn, chứ ngoài khả năng tiếng Anh ra không test gì cả. Vậy thôi. Thì nó tức là ở đây mình thi những người mà học tiếng Anh họ sẽ nói theo cái kiểu của người Tây, không? Nhưng mà nói theo cái kiểu của người Tây thì sao mà gọi là giỏi được? Anh nói theo cái kiểu của người ta mà anh đang đi thi để anh lấy cái huy chương với bằng cấp gì đó, thì tôi không tin là nó giỏi được. Tại vì sao? Tại vì cái kiểu đó của người ta mà anh học rồi anh copy anh nói giống vậy, giống như kiểu là như vậy thì là anh đoạt giải thì cũng có ý nghĩa gì à. Ở đây tôi nói vấn đề giao lưu với trẻ là mình mở ra những cái cuộc thi nó có phần quốc tế luôn, nhưng mà nó lại là có thể là hỗ trợ cho những người gọi là không biết nói tiếng Anh. Vậy là mình phải có bộ phận phiên dịch đó. Mà khi mà các anh chị quy tụ được những người không biết nói tiếng Anh với nhau đó, tại vì sao? Tại vì những người không biết nói tiếng Anh họ luôn phấn đấu hơn những người biết nói tiếng Anh. Tại vì họ không có hiểu, giống như tôi nè, đâu có hiểu. Mà để tôi hiểu được thế giới bên ngoài như thế nào đó, tôi biết rằng là tôi không hiểu tiếng Anh bằng người ta đó, là tôi thất thế hơn người ta, rồi buộc lòng tôi phải phấn đấu cái vấn đề mô hình kinh doanh, cái vấn đề lập luận khoa học. Không, còn họ biết nói tiếng Anh họ chỉ phấn đấu cái phần tiếng Anh thôi, đương nhiên cái phần kia là họ phải thua tôi rồi. Giống như cái phần quản trị kinh doanh đi, là tôi chưa từng thua ai. Không, còn cái phần mà tiếng Anh đó thì tôi chấp nhận thua, tại vì tôi phải bỏ một cái để tôi lấy một cái, chứ tôi không thể nào lấy hai cái được. Thì họ cũng không thể nào mà tài giỏi hơn tôi mà họ lấy hai cái được. Tôi không tin là họ có khả năng làm chuyện đó. Họ lấy hai cái chắc là hai cái cũng đều xài không được đó. Và cái phần quan trọng ở đây là mình nói tới
là giao lưu với trẻ giờ mình không bỏ qua những cái người không biết nói tiếng Anh. Mà cái số lượng mà cái người không biết nói tiếng Anh lại rất là nhiều. Phải không? Và các anh chị sẽ tìm được những dự án mới mẻ, những mô hình mới mẻ và những cái gọi là ý tưởng táo bạo nó nằm ở cái số không biết nói tiếng Anh đó. Chứ còn cái số biết nói tiếng Anh đó thì tôi nói thiệt với các anh chị đa phần là gặp khuôn những cái có sẵn của các anh chị bên mấy nước tư bản bên phương Tây thôi, chứ cũng không có gì đặc biệt. Mà một khi mà người ta phát biểu ra rồi là các anh chị nghĩ là nó quá trời, gọi là nó thân thuộc rồi, nó không có gì gọi là khác lạ. Bởi vì tại sao những cái mô hình dự án mới như tôi ngồi ở đây là biên soạn ra cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới lại rớt vào một cái người không biết nói tiếng Anh? Tại vì tôi luôn tìm tòi ra cái mới, tôi không có bị ảnh hưởng bởi những cái mô hình có sẵn của bên Tây bên Mỹ gì đó, tôi không bị ảnh hưởng bởi cái đó. Tại vì sao? Tại vì tôi không biết nói tiếng Anh, tôi không tiếp thu cái đó. Thậm chí tôi viết ra cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này luôn, tôi chưa từng học thuộc bất kỳ một bài nào của ông Karl Marx. Tôi có đọc qua cuốn sách đó thiệt, nhưng mà cách đây cả chục năm rồi, bây giờ tôi đâu có thuộc. Thậm chí tới bây giờ tôi cũng không nghe lại bất kỳ một quyển sách nào viết về nguyên lý chủ nghĩa xã hội. Nhưng để tôi đảm bảo rằng cái lý tưởng của tôi đó, cái tinh thần của tôi vẫn trong sáng. Tức là cho dù có đúng có sai thì vẫn là tôi, chứ tôi không bắt chước ai hết, tôi không đọc sách của ai hết, tôi tự xử như vậy đó. Còn mình mở ra giao lưu quốc tế ở đây là nó lại ăn vô trong cái vấn đề gọi là nền tảng của một đất nước nữa. Tức là những người mà người ta không cho học tiếng Anh đó, tức là người ta không show ra cho thế giới biết là cái đó là thế hệ kế thừa của người ta. Mà mở mấy cái cuộc thi này ra, nó sẽ lòi cái gọi là cái thế hệ kế thừa gọi là chân thực nhất của một đất nước, sẽ rất là nguy hiểm nha các anh chị. Nếu mà nó rơi vô tình trạng thù địch, phải không, nó ngấm ngầm là giết sạch cái thế hệ kế thừa đó, cái thế hệ kế thừa kia rất là nguy hiểm. Nhưng mà mình nên mở ra, tại vì mình là thế giới mở mà, mình nên mở ra, và những người ở thế hệ kế thừa của mình là mình không cho thi, hoặc là mình cho một vài người thi thôi để mà mình test thế lực. Tức là phải có người lập dự án, còn những người không thi thì họ ngồi họ nghiên cứu, họ ngồi họ coi. Chứ mình mà không mở ra, không ai thi, không ai nghiên cứu hết trơn thì sao phát triển được, phải không? Còn đa phần những cuộc thi hùng biện thì chỉ là lấp lửng thôi, chỉ nói tiếng Anh là chủ yếu thôi, ngoài ra tôi chả thấy có cái dự án gì mà gọi là hay ho. Tôi nói thiệt, cái này tôi không phải khi dễ những người nói tiếng Anh, nhưng mà họ bị gặp khuôn, với thế giới tư bản, họ bị gặp khuôn với phương Tây quá nhiều, nên họ không có tìm ra được cái mới. Không phải là không tìm, nhưng mà cái mới của họ nó không đáng kể, nó không có tạo nên được một cái nét gọi là nổi bật. Chỉ mới giống như anh sơn màu xanh, tôi sơn màu đỏ vậy là rồi, chứ không phải mới là anh vẽ hình vuông, tôi vẽ hình tròn, không, anh vẽ bằng tay, tôi vẽ bằng chân, nó khác nhau hoàn toàn. Không, mới là phải tạo ra một cái gì đó nổi bật, một bước ngoặt, là một trường phái mới, chứ không phải là thêm một hai dấu phẩy gọi là mới. Cái đó nó chỉ là một bước tiến nho nhỏ thôi, mà đó là đa phần dành cho những người biết tiếng Anh, họ chỉ làm được một bước tiến nho nhỏ. Còn những người không biết tiếng Anh, họ làm được một bước ngoặt lớn, là tại vì sao? Tại vì họ phấn đấu liên tục. Tại vì vô một môi trường như các anh chị nghĩ đi, tôi vô một môi trường tôi không biết nói tiếng Anh, tôi biết chút chút thôi, thì tôi đâu có hiểu đâu. Nhưng mà để làm sao tôi biết được cái người đối diện với tôi đang nghĩ cái gì, họ đến từ đâu, họ muốn cái gì, thì đương nhiên đầu óc tôi nó phải vận động liên tục, nó phải phấn đấu liên tục để mà tôi hiểu được cái điều đó. Tức là không cần phải nói, tôi nhìn tôi biết rồi. Đó là cái cơ hội để các anh chị trao dồi cho thế hệ trẻ. Mà để đảm bảo an toàn luôn á, thì các anh chị như thành phần 73 thôi, tức là 3 người ra thi, 7 người ngồi coi. 3 người ra thi cái áp lực không có bằng mà 7 người ngồi xem đâu. Tại vì họ ngồi xem, họ phải vận động, họ xem hết cái màn thi của người tiếng Việt, rồi họ lại xem tiếp cái màn thi của người tiếng Anh, bắt buộc họ phải biết tiếng Anh. Giống như tôi nè, mà không rành thôi nhưng mà phải biết. Không, vô hình chung là các anh chị tạo điều kiện, tạo một cái áp lực để cho họ phấn đấu, để mà họ biết tiếng Anh. Họ biết nhấp nhem như tôi vậy thôi, tức là không rành. Mà một nơi mà các anh chị mà gửi ra nước ngoài, ra châu Âu, qua Mỹ, là tôi bảo đảm trong vòng 1 năm hoặc 6 tháng là họ biết, họ nói chuyện được rồi. Như tôi bây giờ, qua bển chuyện 6 tháng tôi nói chuyện được bình thường, đâu có gì đâu. Ở đây tôi nói cũng được chứ, mắc mới thì tôi qua bển, nhưng mà tại đây không có môi trường.
Rồi 1 năm 12 tháng nói có được có 1-2 lần đó, rồi làm sao phát triển được. Nhưng mà khi tôi đặt chân qua châu và Mỹ, phải không, là tôi nói quanh năm là bảo đảm trong vòng 1 năm là tôi nói chuyện được bình thường. Mình mở ra ở đây á, là mình để cho những cái người mà người ta không biết nói tiếng Anh á, người ta được thỏa sức phấn đấu. Tức là ở đây mình đưa ra một trường phái mới. Tức là mình đặt cái ngôn ngữ nó về đúng cái ngôn ngữ. Chứ ngôn ngữ không phải là tất cả. Thấy không? Ví như ngày xưa tôi đi học kinh tế đi. Mấy ông thầy ở trong trường, mấy ông còn dạy đó. Kinh tế là kinh tế, phiên dịch là phiên dịch, hai cái khác nhau. Không có thể nào chung được. Thay vì tôi đi học phiên dịch thì tôi phiên dịch luôn. Còn không, tôi học kinh tế là tôi chấp nhận cái sự dốt nát tiếng Anh. Mai sau tôi có tiền thuê phiên dịch. Thấy không? Tại vì kinh tế nó cho phép tôi làm chuyện đó. Tại vì sao? Tại vì tôi là dân kinh tế, bắt buộc tôi phải có dự án, bắt buộc tôi phải có tiền. Mà một khi tôi có tiền rồi thì tôi thuê phiên dịch, dễ thôi. Nó rõ ràng đàng hoàng, cái vai trò của ai người đó diễn, phải không? Chứ không có diễn nhập nhành. Không có tôi với anh là một, không có. Tôi với anh là hai, chứ không có một. Giống như bây giờ đi, phần thi người nào biết tiếng Anh á, thì lên nói tiếng Anh. Còn phần thi người nào biết tiếng Việt á, thì thông dịch qua tiếng Anh. Vậy thôi, nhưng mà mình tạo điều kiện cho nhiều người ta tiếp xúc. Thấy không? Trong cái nhóm 10 người đó có một người tiếp xúc thôi thì 10 người kia sẽ phấn đấu. 10 người kia sẽ tham gia để xem xét tình hình có thế nào, coi mình như thế nào. Đó là một cái cách gọi là giao lưu quốc tế luôn. Mà giao lưu cái này nó chất hơn là mấy cái chương trình hùng biện kia. Mấy cái chương trình hùng biện kia là chủ yếu là nói bằng miệng thôi các anh chị. Rồi nó cũng không đi đâu về đâu, nó nửa vời lắm. Tôi nói thiệt, tôi coi biết nhiêu chương trình, tôi đi biết nhiêu chương trình, mặc dù tôi hiểu nhấp nhem thôi, nhưng mà tôi biết rằng sẽ không đi về đâu. Tại vì sao? Tại vì các anh chị chỉ là chỉ mở ra 1-2 dấu phẩy thôi thì làm sao mà nói với người ta nghe được. Nhà đầu tư họ đâu có bị khùng. Đa phần cái lỗi của những người mắc tiếng Anh là như vậy. Họ nghĩ rằng một mình anh họ có thể thao túng nào tiếng Anh, nào kinh tế, nào công nghệ. Nhưng mà tôi xin thưa với các anh chị luôn, mỗi người chỉ giỏi đúng duy nhất một ngành thôi, một ngành nghề thôi là đủ. Và cũng còn một thêm thành phần nữa, giỏi đúng một ngành nghề là cũng hết sức rồi, hết hơi hết sức rồi, không có học thêm được cái ngành thứ hai đâu, tôi thề luôn. Nếu mà anh chị nào mà giỏi tiếng Anh mà nói với tôi rằng các anh chị giỏi luôn kinh tế, các anh chị ra khởi nghiệp các doanh nghiệp 100 tỷ 1.000 tỷ cho tôi coi coi. Phải không? Đâu nói bằng miệng được. Này mình nói là phải hành động, nói là làm chứ không nói bằng miệng được. Đâu phải anh chị trình cho tôi cái bằng tôi học đại học Bách Khoa hoặc Harvard Mỹ đưa cho tôi coi vậy cái bằng đó làm được cái gì. Phải không? Nếu mà như các anh chị úp cái bằng đó xuống đi, là ở ngoài đi ghi chữ là bằng tốt nghiệp đại học, phải không? Graduated đó gì, thì cái bằng của tôi mà màu đỏ, cái bằng các anh chị cũng màu đỏ chứ có khác cái gì, y hệt. Phải không? Là cũng bằng đại học thôi. Và cái đó các anh chị nên nhớ, cái đó chỉ là cái giấy thông hành, cái giấy chứng nhận rằng các anh chị có trình độ, chứ nó không có giải quyết được cái gì hết. Tôi nói thiệt. Còn ra cuộc đời người ta nói về thành quả lao động chứ đâu phải là nói về cái bằng. Phải không? Khi mà ở trong trường còn nói về bằng trung bình, bằng khá giỏi, bước ra trường rồi một cái người ta nói về thành quả. Phải không? Mình tự xưng mình giỏi kinh tế, phải không, là mình làm được cái gì. Còn tự xưng mình giỏi phiên dịch, phải không, mình dịch được những cái hội nghị nào. Không, ta phải hỏi đi vấn đề đó. Bởi vậy đây mình đưa tiếng Anh nó quay về gọi là cái gốc của tiếng Anh. Phải không? Mình mở ra cái trường phái mới để cho người ta đặt đúng cái trọng tâm hơn. Nghĩa là như bây giờ để tôi chấp nhận dốt tiếng Anh đi, học như tôi nè. Đó, tôi vậy đó, dốt tiếng Anh. Dốt là không phải không biết nha các anh chị. Cái này các anh chị nhận định rõ nha. Dốt là không phải là mù chữ không biết chữ nào đâu nha. Biết đấy, nhưng mà không có rành. Cái đó là ta gọi là dốt rồi đó. Chứ còn cái dạng mà mù chữ luôn là không có biết chữ nào hết trơn thì thôi, cái dạng đó tôi không nói tới rồi đó. Dốt ở đây là mình biết chút chút, là tôi chấp nhận dốt cái phần đó. Tôi không giỏi. Còn kinh tế là tôi chùm phé, giống vậy đó. Phải không? Rồi mình chính vì những cái cuộc thi đó đó, nó tạo một cái sân chơi cho nhiều cái người khác nhau.
Rồi những người ta có những cái sở trường sở đoản khác nhau thì nó mới thêm phần thú vị, với lại nó thêm phần học hỏi và trau dồi hơn. Tức là mình vẫn cho thi bằng tiếng Anh nhưng mà có thi bằng ngôn ngữ sở tại luôn, thì nó sẽ hấp dẫn hơn. Vẫn có du học sinh quốc tế nhưng mà người ta nói tiếng của người ta dịch ra, nó như vậy thì cuộc thi nó sẽ hấp dẫn hơn. Chứ còn chỉ có tiếng Anh không mà biết tiếng Anh không thì không có làm được cái gì đâu các anh chị. Thì các anh chị cứ mở ra thử đi rồi các anh chị sẽ thấy. Các anh chị sẽ thấy một cái tư tưởng hoàn toàn mới luôn. Tôi biết rằng các anh chị bên nước tư bản cũng luôn tìm kiếm nhân tài. Bởi vì các anh chị mới mở ra những cuộc thi hùng biện, rồi những cuộc thi đủ thứ hết trơn mà bằng tiếng Anh để các anh chị tìm kiếm nhân tài trên toàn thế giới. Nhưng mà nói thiệt với các anh chị luôn á, họ học tiếng Anh không là họ hết hơi hết sức rồi. Ở Việt Nam em gái tôi nè, tốt nghiệp đại học phiên dịch viên, phiên dịch tiếng Anh đó, là các anh chị đi biết 12 năm học phổ thông thì 4 năm nữa là 16 năm đó, các anh chị nghĩ làm sao? Rồi các anh chị ngồi đó, có anh chị học kinh tế thêm 4 năm nữa là 20 năm đúng luôn. Mà chắc gì các anh chị giỏi về phiên dịch rồi các anh chị lại biết gì kinh tế. Các anh chị học lúc đó các anh chị học hết vô rồi. 16, 17 năm rồi còn gì nữa mà học gì nữa. Đó. Mình ở đây mở ra những cái cuộc thi này, một phần là trao dồi, với một phần là nó trở thành một cái mồi lửa trong giới trẻ. Tức là nhiều người, tức là họ không có bị mặc cảm. Nhiều người ta không biết tiếng Anh thì người ta cũng gán mình, ta đi thi. Kệ, không biết tiếng Anh thì mình thi kiểu không biết tiếng Anh. Còn biết tiếng Anh thì mình thi kiểu biết tiếng Anh. Không, nhưng mà biết tiếng Anh thôi chứ không phải là tất cả. Tôi có tiền tôi theo phiên dịch, vậy thôi, tôi làm kinh tế mà, tôi đâu phải thông dịch, tôi không cần biết tiếng Anh, tôi thuê phiên dịch. Còn nếu bí quá tôi cứ con vợ về đó nó phiên dịch cho tôi là xong. Không, tôi dân kinh tế chứ tôi đâu phải dân phiên dịch đâu, tôi dốt tiếng Anh luôn cũng được, không ăn nhầm gì chứ. Còn này tôi học nhắm nhem ở đây là tôi thủ sẵn khi mà tôi đi ra nước ngoài hoặc tôi đi du lịch vậy đó, là tôi có cái vốn tiếng Anh sẵn để mà tôi tránh cái tình trạng bị đói bị lạc, là tôi có thể nói được vậy thôi. Còn chuyện mà chuyên môn luôn là tôi phải nói bằng tiếng Việt tôi mới nói được, còn ngoài ra tôi không nói bằng tiếng Anh được, tại vì tiếng Anh diễn tả không hết ý được. Đó thì chính khi mà các anh chị mở ra những cái cuộc thi đó đó, tức là cái giới trẻ họ sẽ háo hức hơn. Chứ như các anh chị nghĩ quê tôi đi có bao nhiêu người biết nói tiếng Anh, nhưng mà người giỏi không có thiếu nha các anh chị, người giỏi rất là nhiều luôn mà tại không có cơ hội cho họ. Thì ở những miền quê khác, ở những đất nước khác thì cũng vậy thôi. Đúng không? Mà đa phần dân thành phố thì họ biết tiếng Anh nhiều hơn là dân miền quê, mà dân miền quê họ sống chắc hơn là dân thành phố nha. Các anh chị thấy gì đó, dân thành phố ào ào thôi làm không có lợi dân miền quê đâu, dân miền quê thấy ra ngu ngu ngơ ngơ vậy đó, nhưng mà người ta sống chắc hơn nhiều á. Tôi gặp biết bao nhiêu người rồi chứ không phải mới gặp đây đâu. Dân miền quê thì họ nhiệt tình hơn, nhưng mà họ sống chắc hơn nhiều, cái việc họ làm á nó chắc hơn nhiều, như vậy đó. Thì tôi cũng ở dưới quê ra đây chứ đâu. Xứ sở tôi gọi hồi đó là người ta gọi là dùng chiến sự đó, là dùng dưới quê đó, gùi mà gùi mũi đó như đâu, gì mũi kêu như sáo thổi đó. Rồi thì video clip này tôi chỉ nói đơn sơ vậy thôi, tức là các anh chị mở ra cho những người không biết nói tiếng Anh tham gia mà quốc tế nha các anh chị, rồi nó sẽ tạo ra một cái trào lưu cho giới trẻ, và cho những người tham gia học hỏi trong nước cũng như ngoài nước, để như cho nó kích thích cái giới trẻ trong nước của mình. Chứ chỉ có một vài người biết tiếng Anh đi thôi thì nhiều đó chưa có đủ, nó có nhiều điều kiện ràng buộc quá. Làm gì nhiều người ta đâu có, người ta đồng ý người ta giỏi đó nhưng mà người ta không tiếp cận được, và đâm ra nó lại không có kích thích được. Mà các anh chị muốn khởi nghiệp sáng tạo nó ăn vô cái chỗ này, là các anh chị phải kích thích cái lòng tìm tòi, ham muốn tìm tòi sáng tạo của người ta, của giới trẻ đó, phải kích thích họ mới được, thì họ mới khởi nghiệp sáng tạo được. Họ các anh chị mà không kích thích họ thì họ cũng ị cái đó thôi. Chứ hồ khởi nghiệp sáng tạo rồi nói bằng miệng nó dễ chứ làm nó khó. Các anh chị khởi nghiệp ra khởi nghiệp cái gì, không phải tìm tòi, phải nghiên cứu dữ thần lắm mới ra một cái dự án, chứ đâu phải khơi khơi nói bằng miệng mà nó ra được đâu. Không, bởi vậy lấy mấy cái chương trình này là kích thích. Rồi chúc các anh chị thành công. Thì các anh chị cứ làm theo hướng này đi, rồi kích thích cho giới trẻ của mình.
Rồi tùy những nước khác nhau thì sẽ có những kết quả khác nhau. Chào các anh chị.